Băng nhóm của Đường Nhuệ và chiêu trò bàn tay mà. Trên thực tế thì những hoạt động đấu giá của băng nhóm Đường Nhuệ có rất nhiều dấu hiệu bất minh. Và tại một số huyện Đông Hưng, Kiến Xương và nhiều lần thì vợ chồng Đường Nhuệ trúng hầu hết các lô đất được đưa ra để đấu giá. Việc 4 người là cán bộ thuộc Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản và Trung tâm Phát triển Quỹ đất Thái Bình đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình bắt sau khi điều tra vợ chồng Đường Nhuệ, phần nào cho thấy những mảng tối trong đấu giá đất ở Thái Bình. Chiều ngày 16 tháng 4 thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thái Bình đã căn cứ vào kết quả điều tra ban đầu đối với băng nhóm Đường Nhuệ để đưa ra quyết định khởi tố vụ án lạm dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ. Và trong vụ án này thì cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can và bắt tạm giam Phạm Văn Hiệp 36 tuổi, Vũ Gia Thành 43 tuổi, lần lượt là giám đốc và đấu giá viên Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tỉnh Thái Bình thuộc Sở Tư pháp, Hà Văn Dũng 46 tuổi, Trịnh Minh Thúy 50 tuổi, lần lượt là nhân viên và trưởng phòng Trung tâm Phát triển Quỹ đất và Kỹ thuật Tài nguyên. Bị can Trịnh Minh Thúy là vợ một lãnh đạo huyện Kiến Xương, Thái Bình. Là nạn nhân hay là tiếp tay? Ngày 18 tháng 4, theo nguồn tin từ báo Thanh niên, thì các bị can trên có vai trò chính trong hoạt động đấu giá đất và giám sát đấu giá đất trên địa bàn tỉnh Thái Bình. Tuy nhiên, trước khi bị bắt, thì ông Phạm Văn Hiệp lại khẳng định với báo Thanh niên là ông không liên quan đến vợ chồng Đường Nhuệ. Thậm chí ông Hiệp còn nói rằng đã bị băng nhóm của Đường Nhuệ đe dọa rất nhiều lần. Thực ra thì tôi không quan tâm đến việc đấu giá. Tôi không phải là người địa phương, đây không phải là chỗ làm ăn. Tôi dính vào là tôi chết. Phải cực kỳ sạch sẽ mới khống chế được chúng. Chúng rất cay tôi. Nhưng tôi không nghĩ rằng chúng, tức là vợ chồng Đường Nhuệ, lại làm mạnh đến thế. Chúng đe dọa, bắt cóc vợ con và gây sức ép để tôi đi, ông Hiệp nói. Ngoài ra thì ông Hiệp cũng nói vành vách về những thủ đoạn thao túng việc đấu giá đất của băng nhóm Đường Nhuệ. Đường Nhuệ tổ chức đấu giá chui, nhờ người khác đứng tên, không thông báo đấu giá, mua hóa đơn đài phát sóng và thông báo ở loa phát thanh thì quần chúng nắm được không? Thông báo công khai thì sẽ ăn gì? Ông Hiệp nói rằng băng nhóm của Đường Nhuệ làm chui thì sẽ không mất tiền đàm phán với những người tổ chức muốn tham gia đấu giá và nguồn thu lợi được là rất lớn. Dân đến mua hồ sơ, nó không bán, rồi kêu đàn em đàn áp. Các huyện làm nhiều lắm, bán chui hết rồi, ông Hiệp nói. Còn trong khi đó thì theo nguồn tin của báo Thanh niên cho thấy, khi ông Phạm Văn Hiệp về Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản tỉnh Thái Bình thì nhóm của Đường Nhuệ đã tiếp cận, đe dọa, lôi kéo, khiến ông Hiệp phải hợp tác trong việc đấu giá đất. Tuy nhiên, cũng theo nhiều nguồn tin khác thì trong quá trình hợp tác với nhóm của Đường Nhuệ, ông Hiệp thấy rằng hoạt động của băng nhóm này sẽ gây ra nhiều hệ lụy nên ông đã rút lui. Và sau khi cắt đứt quan hệ làm ăn, ông Hiệp đã bị Đường Nhuệ đe dọa. Và để làm rõ những việc liên quan đến việc bị can Phạm Văn Hiệp với băng nhóm của Đường Nhuệ, thì phóng viên báo Thanh niên đã liên hệ với lãnh đạo Công an tỉnh Thái Bình. Nhưng Công an tỉnh cho biết vụ án đang trong quá trình điều tra nên chưa thể cung cấp thông tin cho báo chí. Và trên thực tế thì những hoạt động đấu giá của băng nhóm Đường Nhuệ có rất nhiều dấu hiệu bất minh. Tại một số huyện Đông Hưng, Kiến Xương thì nhiều lần vợ chồng Đường Nhuệ trúng hầu hết các lô đất được đưa ra đấu giá. Và nhiều lô đất trong đó có giá trị rất sát với giá khởi điểm. Ví dụ như là ở xã Lô Giang, huyện Đông Hưng, năm 2019 thì Nguyễn Thị Dương, tức vợ của Đường Nhuệ, đứng tên đấu trúng 6 lô đất có giá chỉ cao hơn giá khởi điểm từ 400.000 đồng đến 600.000 đồng một mét vuông. Và giá trúng này của Nguyễn Thị Dương cũng thấp hơn giá của những người khác đưa ra. Hay như ở xã Đông Phương, huyện Đông Hưng năm 2018 thì Nguyễn Thị Dương đứng tên đấu giá trúng chọn 20 lô đất, tổng diện tích hơn 4.344 m2 với giá cao hơn giá khởi điểm cho 20 lô có 9,9 triệu đồng. Và một điều đáng chú ý là cũng ở xã Đông Phương năm 2018 thì Dương trúng đấu giá nhiều lô đất, mỗi lô 215 m2 với giá chỉ cao hơn giá khởi điểm có 10.000 đồng một mét vuông. Cụ thể thì giá khởi điểm là 1,5 triệu đồng một mét vuông, nhưng Dương trúng với giá chỉ có 1,51 triệu đồng một mét vuông. Và bên cạnh đó, mỗi khi tham gia đấu giá xong mà không vừa ý thì băng nhóm của Đường Nhuệ thường có hành vi côn đồ với người đấu giá chúng.
Và trao đổi với phóng viên báo Thanh niên thì lãnh đạo xã Song An, huyện Vũ Thư, Thái Bình cho biết tháng 7 năm 2018 thì sẽ có 44 lô đất được đưa ra đấu giá. Nguyễn Thị Dương tham gia cả 44 lô. Và khi về đấu giá thì Dương và Đường đã đi cùng với rất nhiều thanh niên xăm trổ, hung hãn, lãnh đạo xã Song An nói. Và tại cuộc đấu giá này thì Nguyễn Thị Dương trúng 8 lô đất. Và đến thời điểm hiện tại thì mới nộp tiền có 4 lô. Và sau khi đấu giá xong thì người của Đường Nhuệ uy hiếp đuổi đánh vợ chồng ngụ ở thành phố Thái Bình, khiến hai người này phải vào ủy ban xã để trú trần. Một cô giáo tiểu học ở huyện Vũ Thư trúng 2 lô đất cũng bị người của Đường Nhuệ đe dọa sợ không dám về. Chúng tôi đã phải nhờ công an huyện Vũ Thư về tăng cường an ninh, lãnh đạo xã Song An kể lại với phóng viên. Chây ý việc nộp tiền, nhiều lãnh đạo Trung tâm Phát triển Quỹ đất cấp huyện đều than phiền rằng sau khi chúng xong đấu giá thì vợ chồng Đường Nhuệ đều chây ý việc nộp tiền. Chúng tôi đã nhiều lần phải gọi cho vợ chồng họ lên đóng tiền nhưng không được. Và trước đây thì quy định cũ không hạn chế thời hạn đóng tiền. Và đến khi có quyết định 06 về việc đấu giá quyền sử dụng đất để giao đất, có tiền tu sử dụng đất hoặc là cho thuê đất trên địa bàn tỉnh Thái Bình có hiệu lực vào tháng 6 năm 2019 thì đã có quy định thời hạn đóng tiền sau khi đấu giá là 1 tháng. Một lãnh đạo xã ở huyện Vũ Thư cho biết việc đấu trúng giá xong rồi chậm trễ đóng tiền của vợ chồng Đường Dương diễn ra nhiều lần và ở nhiều nơi tại Thái Bình. Nếu bán được đất thì họ đóng, còn không bán được thì họ cứ để đấy, thậm chí tự xin hủy kết quả đấu giá. Một giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất cấp huyện chia sẻ. Và trên thực tế, trong quá trình tìm hiểu về việc đấu giá đất đai của băng nhóm Đường Nhuệ, phóng viên ghi nhận nhiều khu đất dù đã được đấu giá nhiều năm qua nhưng chưa có người đến xây dựng. Và theo lãnh đạo một trung tâm phát triển quỹ đất cấp huyện ở Thái Bình, kế hoạch đấu giá đất sẽ do xã làm tờ trình lên huyện và tỉnh để phê duyệt. Việc đấu giá đất nhằm phục vụ nhu cầu giãn dân và tạo nguồn thu nhập cho xây dựng cơ bản tại địa phương. Thế nhưng, với thực tại đấu giá đất tại Thái Bình, rất nhiều người dân có nhu cầu thực tế, cần đất để xây dựng nhà ở thì chưa thể tiếp cận được những phiên đấu giá đã có bàn tay ma của băng nhóm Đường Nhuệ. Băng nhóm Đường Nhuệ lộng hành ở Thái Bình, đến cán bộ công an cũng phải kêu cứu. Từ năm 2017 đến nay thì anh Nguyễn Văn Hà, cán bộ công an phường Phúc Khánh, thành phố Thái Bình đã nhiều lần gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố cáo và kêu cứu khẩn cấp về sự lộng hành của băng nhóm Đường Nhuệ. Như báo Thanh niên ngày 13 tháng 4 đã thông tin thì từ nhiều năm nay bà Đinh Thị Lý 56 tuổi cùng với con trai là Ma Thị Duy 32 tuổi cùng ngụ ở phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình liên tục gửi đơn đến các cơ quan chức năng tố cáo và khiếu nại về vụ án mà gia đình bà là nạn nhân của Nguyễn Xuân Đường, tức Đường Nhuệ, xảy ra vào năm 2014. Hôm ngày 16 tháng 4 thì theo nguồn tin của phóng viên cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định phục hồi điều tra vụ án này. Vụ án xảy ra tại trụ sở công an phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình. Nạn nhân bị thương tật 15%. Công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án, nhưng sau đó lại đình chỉ điều tra vì chưa xác định được nghi can và hết thời hạn điều tra. Đích thân Đường Nhuệ đánh tôi. Theo hồ sơ thì sáng ngày 18 tháng 11 năm 2014 thì bà Lý cùng với anh Duy đến công an phường Trần Lãm trình báo về việc bị băng nhóm của Đường Nhuệ gây chuyện trước đó. Tuy nhiên thì ngay tại phòng tiếp dân ở trụ sở công an phường thì bà Lý và con trai đã bị nhóm của Đường Nhuệ đóng chặt cửa rồi hành hung. Giám định sau đó thì xác định anh Duy bị thương tật 15%. Ngày 5 tháng 1 năm 2015 thì công an thành phố Thái Bình đã khởi tố vụ án cố ý gây thương tích. Nhưng 7 tháng sau đó thì cơ quan này lại ra quyết định tạm đình chỉ điều tra vụ án vì chưa xác định được nghi can và hết thời hạn điều tra. Và đề cập đến vụ án mà con trai mình là nạn nhân, bà Lý khẳng định không có mối quan hệ làm ăn hay là quen biết gì với Đường Nhuệ. Và trước thời điểm bị hành hung thì bà nhận được điện thoại yêu cầu phải trả một món nợ cho người khác. Ngay sau khi phản ứng vì không liên quan thì đích thân Đường Nhuệ cùng đàn em kéo đến chật cả khu phố, chính là nơi bà sinh sống, để đe dọa. Khi bà cùng với con trai đến công an phường Trần Lãm để trình báo sự việc thì bị đánh. Điều mà chúng tôi không thể tưởng tượng được là họ dám xông cả vào đánh người ngay từ trụ sở công an mà không ai làm gì được.
bà Lý nói. Và tường trình về sự việc này thì anh Duy cho biết, khi cùng mẹ đến công an phường Trần Lãm trình báo thì hai người vào làm việc với cán bộ trực ban. Khi người này vừa ra khỏi phòng với lý do đi họp giao ban thì nhóm của Đường Nhuệ xông vào, đóng chặt cửa phòng rồi đánh tôi. Đích thân Đường Nhuệ đánh vào mặt tôi và mẹ tôi. Mẹ tôi xông ra ngoài kêu cứu thì công an mới xuất hiện, rồi trả lời giáo hành đâu đánh đâu mà đánh. Đây là trụ sở công an chứ đâu phải cái chợ, anh Duy kể lại. Và sau khi bị đánh thì anh Duy đã phải đến viện răng hàm mặt Trung ương để phẫu thuật do vỡ xương hàm mặt cầu lồi bên phải. Cán bộ công an cũng kêu cứu vì Đường Nhuệ. Không chỉ riêng trường hợp của anh Duy, từ năm 2017 đến nay thì anh Nguyễn Văn Hạ là cán bộ công an phường Phúc Khánh, thành phố Thái Bình cũng đã nhiều lần gửi đơn đến cơ quan chức năng tố cáo và kêu cứu khẩn cấp về những hành vi côn đồ lộng hành của băng nhóm Đường Nhuệ. Tôi là cán bộ công an nên luôn chấp hành chủ trương kỷ luật của đơn vị để hoàn thành nhiệm vụ. Nhưng trong vụ việc này thì tôi buộc phải đứng đơn để tố cáo. Mình không bảo vệ được người thân của mình thì sao bảo vệ được cho người dân, anh Hà cho biết. Và theo hồ sơ thì đầu năm 2017, bố mẹ anh là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết có vay của vợ chồng Đường Nhuệ 1,7 tỷ đồng và lãi suất là 2.000 đồng trên 1 triệu trên một ngày. Do việc kinh doanh gặp khó khăn nên bố mẹ anh Hà đã xin Đường Nhuệ trả dần. Và đến chiều ngày 3 tháng 10 năm 2017, khi bố mẹ anh Hà không có mặt tại doanh nghiệp, Đường Nhuệ đã dẫn hàng chục đàn em mang theo hung khí tới để chiếm giữ trụ sở công ty Lâm Quyết. Và ngày hôm sau khi các công nhân tới làm việc thì bị đàn em của Đường Nhuệ đuổi hết ra ngoài. Và theo anh Hà, sau khi bố anh gọi điện trình báo công an thành phố Thái Bình thì chiều ngày 4 tháng 10 năm 2017, công an sở tại cùng với cán bộ công an thành phố Thái Bình đã tới lập biên bản với nội dung trục xuất những người lạ mặt, đàn em của Đường Nhuệ ra khỏi trụ sở công ty, bàn giao nhà xưởng cho hai người chú của anh Hà trông coi. Tuy nhiên thì việc trục xuất này chỉ là trên giấy tờ, còn trên thực tế thì đàn em của Đường Nhuệ tiếp tục chiếm giữ doanh nghiệp. Và những ngày sau đó thì Đường Nhuệ liên tục gọi điện đe dọa, bức ép bố mẹ tôi phải bán lại công ty để trừ nợ. Nếu không thì trốn đi, chứ về gặp Thái Bình gặp ở đâu, chúng sẽ đánh ở đó. Và sẵn sàng cho đàn em đánh, giết rồi sau đó nuôi ăn ở trong tù. Anh Hà kể lại và cung cấp file ghi âm thể hiện nội dung này. Và cũng theo anh Hà, sau khi gia đình anh gửi đơn tố cáo nhiều nơi thì nhóm của Đường Nhuệ mới rút khỏi công ty sau hơn 20 ngày chiếm đóng. Và trước khi rời đi thì nhóm này đã phá tan hoang nhà xưởng, cho người đi cướp toàn bộ máy móc, công cụ sản xuất đồ gỗ và các thành phẩm mà công ty đã thi công. Và hành vi của nhóm Đường Nhuệ đã đẩy doanh nghiệp của mẹ tôi rơi vào đường cùng và không thực hiện tiếp được các hợp đồng kinh tế đã ký kết, và đồng thời đẩy 27 lao động của công ty mất việc và gây thiệt hại nhiều tỷ đồng, anh Hà kể lại. Sau đó thì gia đình anh Hà tiếp tục tố cáo hành vi chiếm giữ, đập phá, lấy tài sản của doanh nghiệp tới các cơ quan tố tụng. Nhưng sau hơn 5 tháng điều tra thì ngày 29 tháng 3 năm 2018 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình có kết luận cho rằng không có căn cứ để xác định anh Nguyễn Xuân Đường chiếm giữ đồ đạc, tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết, đồng thời ra quyết định không khởi tố vụ án vì hành vi không cấu thành tội phạm. Và đến tháng 4 năm 2018, trong quá trình tố cáo về hành vi của nhóm Đường Nhuệ lên cấp cao hơn, thì bố mẹ của anh Hà là ông Nguyễn Văn Lẫm và bà Phạm Thị Quyết đã bị công an thành phố Thái Bình khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đến tháng 6 năm 2019 thì ông Lẫm và bà Quyết bị tuyên phạt 14 và 13 năm tù. Bố mẹ tôi bị khởi tố kết tội vì liên quan đến việc vay nợ của người khác. Một sự việc dân sự thì họ biến thành hình sự, và trong khi sự việc của gia đình tôi đang là hình sự thì lại xác định không có dấu hiệu của tội phạm, anh Hà nói, và đồng thời cho biết đã gửi đơn tố cáo đích danh một số người là lãnh đạo công an thành phố Thái Bình đã có hành vi chống lưng cho băng nhóm của Đường Nhuệ.